Người đến hết tiếng quá rồi. Dạ, thời gian trực tiếp mình là khoảng 2 tiếng ha. Dạ, đúng rồi. Giờ Tiệp lên đường tới London. Hôm nay là lần đầu tiên trong cuộc đời đi xa như vậy, đi một mình. Vì đi mình à? đi mình ạ. Hiện tại Tiệp đang ở trong phòng chờ của hãng máy bay Emirates và Tiệp sẽ bay tới London. Đây là lần đầu tiên Tiệp bay một mình, vì ekip này không may mắn bị rớt visa London. Tiệp sẽ transit tại Dubai và từ Dubai Tiệp sẽ bay thẳng tới London. Tiệp bay hãng của Dubai. Thank you. Hello. Fine. How are you? Good. Hello. Hello. Welcome aboard. Happy Valentine's Day. Yeah, thank you so much. You want to be this first? Okay. Have a good flight. Yeah, thank you. Sẽ bắt đầu đi tới trạm thứ hai ở London. Trước khi bay sẽ thay một phần bay tới London để game tập đầu tiên cho đội du lịch của Tiệp Official và Tiệp chọn hãng bay Emirates. Tiệp book vé của hãng này khá rẻ, vé hạng C mà chỉ có 2.600 đô, có thể là trong khoảng thời gian này I've got orange juice, apple juice and champagne. là chuyến du lịch đầu tiên cho kênh. Thank you so much. Chuyến du lịch đầu tiên cho kênh du lịch Việt Nam là bộ Tiệp Official và Tiệp chọn hãng máy bay. Thực ra là không dám quay, sợ là dính vào người khách lạ họ sẽ không thích. The crew are here primarily for your safety. You are required to follow their instructions. Đây là bữa trưa. Tiệp chọn món cá và có rất nhiều món cho mình lựa chọn nhé. Vừa ngủ xong, giờ Tiệp sẽ đi khám phá khoang hạng C của cái máy bay này. Nó có một khoang luôn. Đây là khoang hạng C của máy bay đây là ly cappuccino trên máy bay nó pha cho mình.
huli na ako.